xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn công thức làm món bánh chuối chiên như thế nào để cho món bánh của mình nó vàng, giòn và để được lâu. Bánh vẫn rất là giòn, và giòn ở đây là giòn xốp chứ không phải giòn cứng nha các bạn. Rồi để làm được món bánh chuối chiên, các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm ở đây là một nải chuối xiêm chín. Các bạn ưu tiên chọn cho mình cái loại chuối chuối xiêm mà nó có những cái chấm đen đen ở xung quanh như thế này, tức là chuối nó rất là ngọt. Và mình dùng chuối chín nha. Tiếp theo nữa đó là 180ml nước cốt dừa, 120g bột gạo lọc, tức là cái loại bột gạo mà nó có những cái hạt to như thế này. Tiếp đến là 50g bột mì và 30g bột nếp. Rồi cuối cùng để làm món bánh chuối chiên nó được giòn, nó phồng xốp lên thì các bạn cần chuẩn bị thêm ở đây là bột nở. Bột nở hay còn gọi là baking powder đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món bánh chuối chiên này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ đi pha bột. Ở đây là 120g bột gạo, cho vào đây 50g bột mì. Mình sử dụng bột mì đa dụng nha, bột mì số 8 vẫn được. Rồi đây là 30g bột nếp. Tiếp đến các bạn cho vào đây là 2,5 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột nở hay còn gọi là baking powder. Tiếp theo các bạn cho vào đây nửa muỗng cà phê bột nghệ để giúp cho món chuối chiên của mình có màu sắc đẹp hơn. Bột nghệ này là mình tự làm luôn đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn cho vào đây là 180ml nước cốt dừa. Thì mỗi loại bột nó sẽ có cái độ hút nước khác nhau. Vì vậy cho nên nó là khi mà các bạn cho nước cốt dừa vào mà các bạn thấy bột của mình nó vẫn còn khô thì các bạn tiếp tục các bạn cho thêm nước cốt dừa nha. Ở đây trường hợp mà mình cho hết 180ml nước cốt dừa vào, mình thấy bột nó vẫn còn khô như thế này nè các bạn, thì mình tiếp tục mình cho thêm nước cốt dừa nha. Bây giờ mình cho vào đến khi bột mình thấy nó đạt rồi thì mình sẽ nói tổng lượng nước cốt dừa từ đầu đến cuối là bao nhiêu nha các bạn. Sau khi mình đã cho nước cốt dừa vào rồi, bây giờ mình sẽ lượt lại nha các bạn. Lượt qua cho bột mịn. Rồi như vậy là mình đã cho thêm vào đây là 20ml nước cốt dừa nữa nha các bạn. Như vậy là tổng cộng lượng nước cốt dừa mình cho vào bột là 200ml. Thì như mình đã nói thì tùy theo cái độ hút nước của từng loại bột cũng như là từng thương hiệu khác nhau á, thì các bạn cho cái lượng nước cốt dừa vào như thế nào khi mà mình lượt bột xong. Đó, các bạn kéo bột lên như thế này và các bạn thấy là bột nó sánh lại, nó không quá đặc cũng không quá loãng, như thế này là đạt nè. Đó, mình kéo lên cho các bạn xem nè. Rồi, tới cái bước cũng rất là quan trọng đó là các bạn sẽ đánh bột để cho nó có nhiều cái bọt bong bóng nó nổi lên trên á, thì khi mình chiên á, bánh của mình nó sẽ xốp hơn, giòn xốp. Các bạn đánh khoảng 5 phút là được rồi. Rồi sau khoảng thời gian 5 phút các bạn đánh cho bột á, các bạn thấy là nó nổi nhiều cái bọt bong bóng lên như thế này. Rồi các bạn để yên ở đây cho bột có thời gian nó nghỉ để cho bột nở đó. Rồi trong thời gian đó chúng ta sẽ đi bóc vỏ chuối. Rồi đây là một nải chuối sau khi mình đã bóc vỏ xong. Nó chuối rất là chín ha. Thì một nải chuối của mình hôm nay là mình được khoảng 11 trái chuối nha các bạn. Rồi tiếp đến các bạn chuẩn bị cho mình một cái túi ni lông như thế này. Các bạn sẽ cắt một bên. Rồi mình cho chuối vào, mình ép ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ ép nhẹ. Rồi như thế này là được ha các bạn. Rồi đây là bột ha. Thì các bạn sẽ cho một ít dầu ăn lên đây. Đó, để cho nó không có bị dính khuôn. Các bạn cho vào đây một tí bột. Rồi mình cho chuối lên. Sau đó thì các bạn sẽ cho thêm bột lên đây.
Rồi mình sẽ cho vào chảo dầu mình chiên. Rồi các bạn, bây giờ thì chuối nè, mình sẽ nhúng bột lần 2. Rồi các bạn, đây là chuối mình đã nhúng bột lần 2 thì các bạn sẽ thấy là bánh nó rất là phồng luôn. Thì do trái chuối hôm nay mình ép đó các bạn, nó hơi ngắn ha. Các bạn có thể là ép cái chuối cho nó dài ra một chút nha. Ở đây nó ngắn mà nó u nù luôn à. Rồi lúc này bánh đã vàng hả các bạn, vàng giòn, các bạn sẽ cho ra một cái rây hoặc một cái rổ. Rồi đây là thành phẩm của mình ha các bạn. Bây giờ mình mời các bạn cùng mình thưởng thức món bánh chuối chiên nha. Thì bánh này nãy giờ mình chiên cũng được 30 phút rồi đó các bạn, nhưng mà nó vẫn còn rất là giòn. Đó, màu vàng rất là đẹp luôn. Phía bên trong mình cho các bạn xem nha. Đó, cái lớp bột nè, nó bọng như thế này luôn. Cái ruột nó bọng á, rất là ngon ha. Rồi mình mời các bạn cùng mình thưởng thức nha. Cái lớp bột các bạn ơi, nó giòn mà nó giòn xốp nha. Gia vị mình nêm như thế này là vừa, nó không có ngọt quá. Giống như ngoài tiệm người ta bán luôn á. Nó rất là ngon. Nó cái chuối nó bọng như thế này nè, cái ruột nó bọng. Ngon lắm các bạn, không ngán một tí nào hết. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món bánh chuối chiên tại nhà với công thức rất là đơn giản và mình nghĩ là ai cũng có thể thực hiện được. Thì hôm nay những cái chiếc bánh chuối chiên của mình đó các bạn, nó hơi ú á, mình ép chuối nó hơi ngắn nha. Nếu như các bạn thích miếng chuối chiên của mình nó dài hơn thì các bạn ép chuối nó dài ra. Rồi nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món bánh chuối chiên của mình, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món bánh chuối chiên tại nhà này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Mọi góp ý và thắc mắc của các bạn xin hãy comment trực tiếp vào bên dưới. Một lần nữa chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại. Bye bye.